ngày 2 tháng 6 năm 2022 thêm 1088 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 2 tháng 6 cho biết có 1088 ca COVID-19 tại 46 tỉnh, thành phố. Trong ngày số khỏi gấp gần 6 lần số mắc mới, có một ca tử vong tại Quảng Ninh, địa phương này cũng bổ sung thêm 1120 F0. Tính từ 16 giờ ngày 1 tháng 6 đến 16 giờ ngày 2 tháng 6. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1088 ca nhiễm mới đều ở trong nước, tăng 41 ca so với ngày trước đó. Tại 46 tỉnh, thành phố có 910 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 238, Bắc Ninh 116, Yên Bái 58, Vĩnh Phúc 45, Lào Cai 42, Quảng Ninh 40, Phú Thọ 39, Tuyên Quang 37, Nghệ An 36, Quảng Bình 31. Hải Dương 29, Thành phố Hồ Chí Minh 26, Thái Nguyên 25, Hà Giang 23, Đà Nẵng 22, Sơn La 22, Hải Phòng 21, Nam Định 20, Lâm Đồng 18, Thái Bình 18, Tây Ninh 18, Điện Biên 15. Bắc Cạn 15, Quảng Trị 14, Hà Nam 13, Cao Bằng 11, Hòa Bình 10, Lai Châu 10, Thanh Hóa 9, Ninh Bình 8, Lạng Sơn 8, Bà Rịa Vũng Tàu 7, Bình Dương 6, Bình Phước 6. Hưng Yên 6, Phú Yên 5, Bắc Giang 5, Cà Mau 3, Khánh Hòa 2, Đồng Nai 2, Quảng Ngãi 2, Thừa Thiên Huế 2, Bình Định 2, Bến Tre 1, Vĩnh Long 1, Đồng Tháp 1. Ngày 2 tháng 6 năm 2022, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 1120 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Nghệ An -20, Vĩnh Phúc -16, Bình Định -16. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +72, Hải Phòng +21, Tây Ninh +18. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1072 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.722.634 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.311 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.714.876 ca, trong đó có 9.474.843 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.600.968, Thành phố Hồ Chí Minh 609.452, Nghệ An 484.690, Bắc Giang 387.585, Bình Dương 383.781. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5.820 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.477.660 ca, thở oxy qua mặt nạ 44 ca, thở oxy dòng cao SFNC 3 ca, thở máy không xâm lấn 2 ca, thở máy xâm lấn 4 ca ECMO 2 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 1 tháng 6 đến 17 giờ 30 ngày 2 tháng 6 ghi nhận 1 ca tử vong tại Quảng Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.080 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia. Vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Trong ngày 1 tháng 6 có 162.435 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 221.558.297 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.505.210 liều, mũi 1 là 71.479.817 liều, mũi 2 là 68.791.708 liều, mũi 3 là 1.507.118 liều, mũi bổ sung là 15.053.954 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 42.381.138 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 291.475 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.474.707 liều, mũi 1 là 8.938.636 liều, mũi 2 là 8.536.071 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 4.578.380 liều, mũi 1 là 4.104.401 liều, mũi 2 là 473.979 liều.